Mến chào bạn đến với kênh YouTube của Chuyện Làng Quê. Xin mời các bạn nghe Hồ Anh đọc bài thơ Nhớ Mẹ, Nhớ Quê, Buồn Mẹ ơi của tác giả Phạm Trí. Con ở trong lòng phố mà tưởng quanh mình là đồng không. Cái mùi sông quê mùa nước lợ bao giờ trôi được hết trong lòng. Sài Gòn mấy bữa mưa nhiều lắm, không biết quê mình giờ ra sao. Con sợ nước lên ngập đồng vắng, ướt hình hài mẹ dưới mộ sâu. Nhớ mùa lúa non vừa bung hạt, đồng xanh đầy nước lũ lên rồi. Con thèm một chén cơm gạo trắng, mẹ khóc vét bồ mót lúa rơi. Vắng bóng mẹ già sau khung cửa, vườn rau sau trước gục héo hon. Phên dậu cúi đầu trong liếp cỏ, rơm rạ xanh rêu lạnh vô hồn. Những ngày thiếu nắng sương xuống chậm, con thở bằng hơi thở đất trời. Muốn tìm một nơi nào để khóc, mà sao thật khó quá mẹ ơi. Cũng gần hết năm rồi đó mẹ, con vẫn long đong một phận người. Ngày uống từng mùa qua thương nhớ, thôn ổ tiêu sơ còn gì vui. Mẹ ơi, trăng lặn đêm mờ quá, con thèm nghe mùi của rạ rơm. Đượm từ tóc mẹ hương buổi sáng, thấm lên vai áo một đời buồn. Nước nào xa nguồn mà không đục, con sợ mai này lạc dấu chân. Xa bàn tay mẹ từng dìu dắt, đời con là nước mắt mẹ đong. Con bước lang thang qua phố phường, rồi nghĩ nơi nào cũng quê hương. Ở đâu cũng có mưa và nắng, có một bóng cò trong tim con. Bây giờ con ở trong lòng phố, những giọt mưa quanh ướt linh hồn. Trong đêm nghe giọng hiền mẹ gọi, như tiếng quê nhà dục bước con. Mẹ ơi, hãy ngủ cho ngon giấc, ngoài kia mưa gió khóc tơi bời. Con ngồi ôm lấy manh áo rách, nhớ mẹ, nhớ quê, buồn mẹ ơi. Cảm ơn các bạn đã lắng nghe. Mời các bạn bấm đăng ký kênh Chuyện Làng Quê để có thể bấm biểu cảm, bình luận và được thông báo khi kênh có video mới. Chúc các bạn vui, khỏe và hạnh phúc. Thân ái chào tạm biệt.